Run. Hello, xin chào anh em nhé. Hôm nay em tiếp tục gửi hàng cho anh em cái con ma trắng mà chơi kinh điển hôm trước đó. Thì hôm nay em sẽ gửi hàng cho anh em. Thì gửi hàng đợt tới đây những cái video em quay đoạn sập thì em sẽ hạn chế. Tại vì bây giờ YouTube nó với cả Facebook nó hạn chế cái kiểu ý nên em không muốn quay những cái cảnh đấy. Thì mấy cả chim gửi trong học thì em không gửi quay đến con chim nữa, chỉ quay sơ sơ, còn chim bên trong em lấy rồi. Đây này, đó, chuối đầy đủ rồi. Thì đây em gửi vào xã Long Khánh này, thị xã Long Khánh, trong miền trong. Ok. Cảm ơn anh em đã theo dõi kênh và ủng hộ, luôn luôn ủng hộ mình trong thời gian qua. Thì mong anh em theo dõi, đăng ký nếu nhận những video hay nhất mà ưng ý của anh em thì anh em alo cho mình. Ok, chào anh em nhé, hẹn anh em clip tiếp theo. Và em xin nhấn mạnh một điều này. Cái hôm vừa rồi có cái món hạt bình bát là em gửi cho anh em, là em xin lỗi anh em là em gửi 26 27 đơn, mà trong khi đó 7 đơn họ báo về cho em là không nhận. Thì anh em thông cảm là em không gửi nữa, tại vì là em lại chịu tiền cước mà em lại bảo quay đầu lại, em mất cả tiền cước quay đầu là em thành dở hơi. Đấy, anh em phải thông cảm cho em. Thì còn gì nhờ, cái gì mình quên mất rồi. Thì có nghĩa là cái hạt bình bát nữa là đó là em sẽ không gửi nữa anh em nhé. Anh em phải thông cảm cho em, vì là khi em gửi đi cho anh em mà anh em không nhận thì tiền ship em chịu rồi, mà quay đầu lại mà em bảo quay gửi tiếp lại thì em lại mất tiền ship đi nữa, thì thành em mệt người đó, lại thành mất thêm quay đầu lại thì nó rẻ hơn mười mấy nghìn tiền ship nữa, thì thành gần 50.000 thì có phải em lòng hoàng em mệt người không, nên anh em thông cảm.